Dân tộc Việt Nam mình đó là cũng hãnh diện với thế giới, vì có một người tu như vậy. Cái hạnh này đâu phải dễ tu, 1000 mấy trăm năm nay là chưa có nghe người nào là tu hạnh này hết. Xin chào cô chú anh chị và các bạn. Chào cô chú anh chị và các bạn đến với kênh của con. Chúc cô chú anh chị và các bạn một ngày nhiều niềm vui, hạnh phúc và an lạc. Hôm nay con có xây một clip của cái cụ này nói rất là hay, nên con chia sẻ clip này đến cô chú anh chị và các bạn cùng xem với con nhé. Cái hạnh này là cái hạnh của Đức Phật Thích Ca. Xưa kia 2500 vị đệ tử của Phật Thích Ca, nhưng mà ngài dạy chung hết á. Nhưng mà cái pháp hạnh là 13 hạnh đầu đà này chỉ có một mình Mahakiếp tu được mà thôi, chưa có một vị nào mà tu theo cái hạnh này nữa. Đó, thành ra bây giờ trải qua 1000 mấy trăm năm mà bây giờ ông Thích Minh Tuệ là cái người thứ ba mới coi theo giáo lý của Phật Thích Ca, ngài mới thấy là cái hạnh này mặc dầu nó gian nan khổ sở nhưng mà chịu khó. Một là tin tưởng Phật, hai là hết lòng là kiên định mà ngồi thiền và tinh tấn tu, ba nữa là không sợ chết thì sẽ mau đắc. Đó, thành ra ngài mới chọn lựa pháp môn mà mới tu. Thành ra cái cả thế giới này nè, ai cũng thấy lạ chứ. Hồi xưa ông bà mình đâu nghe ông bà mình kể là tu cái hạnh đầu đà, nhưng mà hôm nay bực lên ông sư Thích Minh Tuệ mà ông tu hạnh đầu đà này rồi ai cũng thấy là lạ thường. Nhưng mà độc đáo một cái đó là cái hạnh này á, tu chỉ xin ăn một bữa cơm thôi, một ngày ăn một bữa cơm, ai cho tiền cũng không nhận. Đúng. Thành ra cái chỗ này, cái chỗ mới là cộng đồng ăn thấy ông này mới là chánh. Hôm nay ông Thích Minh Tuệ cả thế giới này 220 mấy nước, nhưng mà có một mình ông Thích Minh Tuệ được nối chí theo tổ Mahakiếp. Thành ra ở đây cái đời sau này mình thấy ai thấy cũng lạ lùng chứ. Hồi nào giờ chưa nghe ông bà, chưa có nghe sách vở kể, nhưng mà mấy vị trong chùa có đọc sách thì biết cái này rồi, nhưng mà chưa có gì chị nghe, chưa có nghe vị nào hạnh hết. Bởi vì nghe nói 13 hạnh cái thì mình không thể hành nổi, thành ra không ai tu hết. Hôm nay thầy Thích Minh Tuệ ngài nghiền ngẫm, ngài coi hết kinh của Phật rồi ngài mới tu cái hạnh này. Thì ổng tu chân chánh, ổng không nhà ha, không niệm gấm chân im ha, là ổng tu là không chú trọng vào vật chất tiền bạc. Đó, cái bát ngài là bát thường thôi, lợm ở nồi cơm điện thôi, ở ngoài nghĩa địa, ở ngoài là cái bát này người ta bán về chai, người ta bỏ ngoài nghĩa địa nữa. Đó. Rồi cái chú anh á, bên nước Anh á, có người anh mà có vợ bên Việt Nam ở bên đây. Bữa đó lợi lễ ngài ha, lại ngài rồi là cũng ổng ngó rồi biết cái người này cũng đang tu, ổng mới tặng cho cái nồi cơm điện. Rồi cái chú này mới mang ơn ông quá, thôi giờ ông tặng tôi không biết cái gì, tôi cũng gìn giữ cái của này để rồi tôi noi gương theo cái hạnh của ông, nó làm hiền lành tu hành thôi, chứ tôi tu theo cái hạnh ông tôi không có nổi. Thấy không? Quá khổ rồi. Tôi khắc khổ quá mà mình chịu đâu nổi. Cái người ta thiền định kiên cố, người ta mới chịu đựng được, mới có cái năng lực mà đi tối ngày nổi. Mình lơ mơ vô đó mình chịu một ngày không nổi nữa, chứ đừng có nói mà nhiều ngày. Đó, nhờ cái sự thiền định kiên cố, thành ra có cái năng lực, ngài mới chịu cái sự nắng nực này còn mới nổi. Rồi thành ra rồi có cái cô bên nước Mỹ, cổ nghe bên mạng này nói là ông sư Minh Tuệ cho cái chú cái người nước Anh này một cái nồi cơm điện vậy đó, cái bát của ông đó. Cô bên Mỹ mới điện cho cái chú bên Việt Nam này, là YouTube bên Việt Nam này nè, quen. Thành ra chú biết điện thoại, cổ biết điện thoại cũng mới điện qua rồi nói nghe nói ông Thích Minh Tuệ, sư Thích Minh Tuệ có cho cái chú bên nước Anh đó mà ở bên có vợ bên Việt Nam ở bển cái nồi cơm điện. Tôi nghe bà con nói vậy mà chú xác định có không? Ông này hô có. Nếu có chú quen cái người đó không? Cái chú YouTube nữa nó quen. Bây giờ chú hỏi người đó bán, tôi mua 1 tỷ bạc, nếu chịu bán nồi cơm điện bảo mua 1 tỷ. Lại chú này lại hỏi thì cái bạn nó bắt lên nghe, tôi có thấy đó là hai người nói chuyện với nhau nghe, tôi cũng thấy cái mạng đó nữa.
Thì ông kia không đồng ý bán. Bởi vì ông tặng cho rồi, là cái vật vô giá, là mua bao nhiêu cũng không bán hết. Ông để làm kỷ niệm, để dòm ngó, để mà nhớ một thứ minh tuệ đã, mà nhớ cái hạnh sớm trước mà tu cho tiền bạc người ta thì ta sống được, người ta không cần tiền bạc. Ông thấy cái đồ bỏ mà khi về tay Thích Minh Tuệ rồi là cũng một vật bao quý, thấy không? Đó, bởi vì cộng đồng mạng thấy vậy đó. Rồi đi tới đâu ai thấy anh ổng là người có đức, đi đâu đức ông tỏa ra hết trơn, ai thấy cũng mê, cũng thương, cũng thích, cũng mến mộ. Không phải mới quỳ lại. Cái người mà có đức như vậy đó mới là có đức. Đi tới đâu ai cũng thấy cái mặt là ta thương, ta mến, ta mộ, ta tin tưởng, ta lại. Đó là cái người có đức. Đó. Thành ra đó, thấy ổng tu vậy đó là cũng một hạnh khó lắm, cực kỳ khó. Đó. Thì bây giờ á, thấy ông Sức Minh Tuệ á, ông đi tu như vậy mà lội tố ngày, rồi xin ăn một bữa cơm. Cái bữa nào mà ổng không xin cơm được, mà tới 12 giờ ổng xin cơm được là ổng tới chiều luôn, tới ngày mai mới ăn. Thấy một người Việt Nam mình mà tu có hạnh đầu đà này mà được thế giới nó khen vậy á, mà cũng vang danh đất nước Việt Nam mình cũng hãnh diện là người dân tộc Việt Nam có được một người là nhà sư mà tu hành mà cả thế giới đều mến mộ. Là có một phái đàn đó là trên 3.000 người đi qua đảnh lễ ngài Thích Minh Tuệ, mà trong đó có phái đàn của Myanmar, phái đàn của Myanmar phối hợp rồi đi. Thì có ông Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Nguyễn Thanh Sơn, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Nguyễn Thanh Sơn, và cùng các ni sư Việt Nam đến tại sân bay để đón phái đoàn của Ấn Độ và Myanmar. Đó, một cái là không thấy long trọng không? Dân tộc Việt Nam mình đó là cũng hãnh diện với thế giới, vì có một người tu như vậy. Cái hạnh này đâu phải dễ tu, 1.000 mấy trăm năm nay là chưa có nghe người nào là tu hành này hết. Hồi Đức Phật Thích Ca ra đời là có ngài dạy đệ tử ngài 2.500 vị, mà có một mình ông Ma Ha Diếp tu được thôi. Sau nữa truyền xuống tới ngày tổ thứ 28 đó, Bồ Đề Đạt Ma mới đem qua Trung Quốc truyền lại 6 năm đời tổ nữa. Rồi đó về sau là có một vị cao tăng bên Tàu tu của cái pháp hạnh này nữa là thành Phật là 2 người thôi. Hôm nay sư Thích Minh Tuệ nữa là 3 người thôi. Nhưng mà 2 người ta kia người ta đã hoàn toàn viên mãn đắc đạo rồi đó. Còn ông Thích Minh Tuệ này thì mình thấy ổng tu cái hạnh chân chánh. Nhưng mà cái chuyện gì tới đâu hay tới đó, chứ mình không nói được nghe. Đó, thì để mình cũng lần coi ổng, chúc cho ổng tu được thân thể được tráng cường mạnh khỏe, tu tinh tấn dũng mãnh cho nó mau đắc thành để cứu độ chúng sanh. Câu này nói 13 hạnh đầu đà của thầy Thích Minh Tuệ tu theo là của Phật Thích Ca tạo ra. Phật Thích Ca dạy cho các đệ tử, nhưng chỉ có một mình ngài Ma Ha Ca Diếp là tu theo được mà thôi. Vì thật sự nó rất là khó, thật sự quá khó. Và hiện giờ lại xuất hiện một người tu theo 13 hạnh đầu đà nữa, đó là thầy Thích Minh Tuệ của chúng ta. Có một khoảng thời gian thầy Thích Minh Tuệ tu học ở trong chùa, nhưng thầy vẫn không thấy tâm an lạc và thanh thản. Sau đó trong quá trình tu học thầy Minh Tuệ phát hiện 13 hạnh đầu đà, và thầy nghĩ đây mới là con đường giúp tâm của sư an lạc và thanh thản được. Nên thầy Thích Minh Tuệ quyết tâm rời chùa đi khất thực để hành trì theo 13 hạnh đầu đà, và đến bây giờ cũng được 7 đến 8 năm rồi. Mọi người có thấy thầy Thích Minh Tuệ an lạc không? Chứ riêng con là con thấy thầy Thích Minh Tuệ an lạc cực kỳ luôn, an lạc nhất thế giới này luôn á. Một người không có cái gì cả, không sở hữu bất kỳ cái gì cả mà vẫn hạnh phúc và an lạc, thì đó là cái thứ hạnh phúc bền vững, hạnh phúc lâu dài, và không có thể ai có thể làm được luôn. Nhiều người nói xúc phạm hay là soi mói thầy Minh Tuệ thì chứng tỏ tâm của người đó không an lạc, luôn sống trong lo sợ và lo âu. Tâm của người đó nuôi dưỡng cái lòng sân si và đố kỵ. Nghĩ lại thật sự là rất là thương và tội nghiệp những người đó, vì họ không biết là họ đang nuôi dưỡng những cái hạt giống xấu, nên họ mới nói ra những cái điều không tốt đối với ngài Minh Tuệ mà thôi. Thật sự 13 hạnh đồ đà này ít được biết đến, kiểu như nó bị thất lạc vậy. Từ cái lúc thầy Thích Minh Tuệ xuất hiện thì người dân biết đến rất là nhiều và tìm hiểu 13 hạnh đầu đà, vì cảm thấy nó rất là lạ thường, quá lạ luôn. Tại vì người dân trước giờ người ta thấy tu là phải ở trong chùa, mà đôi khi tâm lý chùa càng to lại càng thích. Thầy Minh Tuệ xuất hiện là tu ngược lại đối với những người tu hiện giờ,
nên làm người dân khắp nơi tò mò tìm hiểu về 13 hạnh đầu đà này. Đôi khi á, cái việc hành trì 13 hạnh đầu đà nó rất là gian nan, nó rất là khó khăn, nên không ai có thể tu được, nên không ai chọn con đường tu này, mà người ta chọn cái hướng khác để tu dễ dàng hơn. Vì tu theo 13 hạnh đầu đà này á, là phải đi khắc thực, phải đi siêng ăn, không nhận tiền bạc, ăn một ngày một bữa. Nếu không ai cho đồ ăn thì quá 12 giờ trưa là không nhận nữa và không ăn luôn, và nhịn ăn luôn. Con mới chỉ liệt kê ra 3 cái hạnh trong 13 hạnh đầu đà này thôi á, là đã cảm thấy nó rất là khó rồi, và chưa thấy ai làm được 3 cái hạnh này luôn đấy, chứ đừng có nói tới 13 hạnh đầu đà. Thầy Minh Tuệ đã làm được rồi, được người dân khắp nơi yêu mến và kính trọng, tìm đến đảnh lễ. Giờ thì lan tỏa ra khắp thế giới rồi. Có một số người ở nước ngoài á, người ta còn bay về Việt Nam để mong muốn gặp được thầy Minh Tuệ dù chỉ một lần. Còn cái cụ này nói tiếp á, cái nồi cơm điện của thầy Thích Minh Tuệ lụm là cái đồ bỏ đi ở ngoài nghĩa địa, nhưng khi sư tặng cái nồi cơm điện này cho một cái người nào đó, thì có một cái người khác lại dám bỏ ra cả tiền tỷ để mua lại cái nồi cơm điện của thầy Thích Minh Tuệ, vì họ quá ngưỡng mộ và yêu mến thầy Minh Tuệ. Họ muốn sở hữu cái nồi cơm điện của thầy Thích Minh Tuệ để làm kỷ niệm. Mọi người xem đi, một cái món đồ bỏ đi nhưng khi vào tay của thầy Thích Minh Tuệ thì nó trở nên có giá trị rất là lớn. Vậy thì đủ biết cái sức ảnh hưởng của thầy Thích Minh Tuệ lớn đến cỡ nào rồi, quá kinh khủng. Việt Nam ta có một người tu theo 13 hạnh đầu đà đó, được cả thế giới biết đến, vang danh đất nước. Thì chúng ta là người Việt Nam thì chúng ta phải hãnh diện chứ. Hãnh diện Việt Nam ta có một bậc chân tu tên là thầy Thích Minh Tuệ và được thế giới rất là ngưỡng mộ và yêu mến. Video của con đến đây cũng là hết rồi. Cô chú anh chị và các bạn thấy hay thì nhớ like và đăng ký ủng hộ con để con có động lực ra video mới hay hơn. Cảm ơn cô chú anh chị và các bạn rất là nhiều. Chúc cô chú anh chị và các bạn một ngày nhiều niềm vui, hạnh phúc và an lạc. Hẹn gặp lại cô chú anh chị và các bạn ở video tiếp theo.